Tâm cho em ăn với. Em mẹ ơi thôi à. Mẹ ơi hết rồi à? Con quệt mồm cho em đi, mồm em bẩn quá kìa. Quệt sữa chua ở mồm em đi. Đập mạnh thế, đau em con. Ôi ngon thế. Mẹ ơi rồi ạ. Hết rồi à? Thôi con mang hộp ra thùng rác để đi. Rồi vứt hộp vào thùng rác đi. Anh Long ăn xong chưa con?